Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, đám người Sa Tăng đang cố gắng chạy thoát khỏi bọn thi nhân để không bị chúng yêu khí thì đúng lúc đó Bạch Cốt công chúa đã xuất hiện và chặn đường bọn họ. Lúc này, cô ta đã dùng sức mạnh của mình là âm thi chi khí, tung ra một bàn tay khổng lồ ôm trọn Bạch Lang bay lên không. Thấy tình thế đó, mọi người xung quanh đều chấn kinh và sợ hãi, cố gắng đánh lại ta nhưng vẫn không có cách nào chống chọi. Bạch Lang bị bao quanh bởi sức mạnh kinh khủng đó vô cùng tức giận, hắn nói, thú đại nhân mau ra giúp. Lời nói vừa dứt, một cỗ khí tức như lửa thiêu tràn ra giúp phá vỡ bàn tay đầy xương kia, nhưng vẫn vô ích. Bạch Lang nói, hỏa long nhất thời cũng không đốt cháy được số xương quỷ quái này. Ngộ Tĩnh thấy vậy liền quay ra nói với cô ta, công chúa, sư phụ chúng ta đã tin tâm cô hướng thiện, nhưng bây giờ cô lại làm cho ông ấy thất vọng. Nghe được lời này, Bạch Cốt công chúa mới đáp lại rằng, xin lỗi Ngộ Tĩnh ca ca, trên yêu quái đại đạo thì đừng nên tin người quá. Lúc này, Ngộ Tĩnh cũng phải dùng sức mạnh của mình ra tay đấu với Bạch Cốt võ sĩ, nhưng thực lực của hắn ta cũng mạnh vô cùng với Hoàng Tuyền yêu đao. Bạch Cốt võ sĩ lên tiếng, sứ mệnh của ta là bảo vệ công chúa, không cho bất cứ ai làm hại công chúa. Lời nói vừa dứt, hai người lập tức xông vào đánh chiến quyết liệt khiến xung quanh náo loạn. Sau một hồi thì Bạch Cốt võ sĩ đã tung ra một cú khiến Ngộ Tĩnh phải bay ra xa và bất động. Lúc này, Ngộ Tĩnh nói, đao của tên này mạnh thật sự. Cơ thể của ta không cử động được, sức mạnh ngụy dị trong đao của hắn đã giữ chặt ta, làm ta không thể thi triển thuật hóa thân thành cát. Quay ra, Bạch Cốt võ sĩ cũng mỉa mai nói, nghe nói bản lãnh của sư đồ Đường Tăng cao cường, hôm nay xem ra chẳng qua cũng chỉ được có thế. Yêu đao của ta có năng lực phong tỏa pháp thuật, Sa Ngộ Tĩnh đã không thể lẩn trốn. Bây giờ kỳ kinh sẽ là vật trong túi của chúng ta. Tiểu Vũ nghe được cũng tức giận và lên tiếng, bọn ta còn có Chư Bát Giới và Nhất Hổ cũng rất hung mãnh, ngươi đừng có mà kiêu căng. Lời nói vừa dứt, quay ra thì đã thấy Nhất Hổ cùng Bát Giới đều bị nhiễm khí và biến thành thi nhân. Tiểu Vũ chấn kinh vô cùng, không thể nào, sao tất cả đều biến thành thế này. Sau đó, Bạch Cốt võ sĩ kéo tay Tiểu Vũ đi và nói, Tiểu Vũ cô nương, mời đi theo ta, Hoàng đế Khô Lâu Quốc muốn gặp cô. Nghe được lời này, Tiểu Vũ cũng hét lên đáp lại, này, buông tay ta ra, ta không muốn gặp hoàng đế gì đó đâu. Bỗng dưng Bạch Cốt công chúa thi triển một đòn khiến tên võ sĩ kia ngã nhào ra đất. Cú đánh này khiến mọi người đều kinh ngạc, đặc biệt là Bạch Cốt võ sĩ. Hắn nói, công chúa, người làm vậy là ý gì? Thấy thế, cô ta cũng nói rằng, xin lỗi, ta cũng là bất đắc dĩ. Các thi nhân khác cũng lui hết ra cho ta, đồng thời cô ta đã dùng phép thuật hóa giải cho Nhất Hổ và Bát Giới trở về như cũ. Lúc này hai bọn họ đều kinh ngạc không biết chuyện gì xảy ra trước đó, cô ta mới lên tiếng giải thích rằng, xin lỗi vì đã làm các vị sợ, chủ nhân thật sự của Bạch Cốt Khô Lâu Quốc là phụ thân ta, ông ta điều khiển thi khí dưới đất, cung cấp dưỡng phần cho tất cả các yêu tinh trong thành. Vì thế mà nhất cử nhất động của ta đều không qua được mắt người, ta chỉ là chờ đợi thời cơ, cứu mọi người thoát khỏi hiểm cảnh, hy vọng lần này có thể qua mắt cha ta. Nghe được những lời này, Bạch Lang liền lên tiếng, tốt quá, công chúa đúng là một yêu tinh hiểu lý lẽ, cô sẽ đi cùng với chúng tôi chứ? Nhưng cô ta lại đáp rằng, không, tôi sẽ ở lại, nhân lúc cha tôi chưa đến, tôi sẽ dẫn mọi người đi tìm Đại Pháp Sư, xin hãy đi theo tôi. Đến đây là hết tập 26 Tây Hành Kỷ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.